Bản tin COVID-19, hơn 9.000 ca ra viện, 20 tỉnh thành kiểm soát tốt dịch. Bộ Y tế cho biết, ngày 19 tháng 9 ghi nhận hơn 10.000 ca mắc mới COVID-19. Đến nay có 20 tỉnh, thành phố qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc mới trong nước, không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Tính từ 17 giờ ngày 18 tháng 9 đến 17 giờ ngày 19 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.040 ca nhiễm mới. Trong đó 15 ca nhập cảnh và 10.025 ca ghi nhận trong nước, với 5.894 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.496, Bình Dương, 2.332, Đồng Nai, 953, An Giang, 287, Long An, 249, Kiên Giang, 151, Tiền Giang, 102, Bà Rịa, Vũng Tàu, 84, Tây Ninh, 53, Cần Thơ, 52, Khánh Hòa, 37, Bình Định, 30, Quảng Ngãi, 24, Hà Nội, 20, Cà Mau, 18, Quảng Bình, 15, Bình Phước, 15, Ninh Thuận, 15, Phú Yên, 13, Quảng Nam, 13, Hậu Giang, 11, Đắk Nông, 11, Trà Vinh, 8, Bình Thuận, 7, Đồng Tháp, 6, Bến Tre, 6, Quảng Trị, 5, Bạc Liêu, 3, Đà Nẵng, 2, Vĩnh Long, 2, Thanh Hóa, 2, Hà Tĩnh, 1, Hưng Yên, 1, Bắc Ninh, 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 665 ca, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.259 ca, Bình Dương giảm 545 ca, Đồng Nai tăng 14 ca, An Giang tăng 144 ca, Long An tăng 13 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.517 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 687.063 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 6.983 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 682.617 ca, trong đó có 454.731 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 15 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai, Bắc Giang. Về tình hình điều trị, trong ngày có 9.137 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 457.505 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.396 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.443, thở oxy dòng cao HFNC 931, thở máy không xâm lấn 202, thở máy xâm lấn 788, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 233 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 182, Bình Dương 31, Long An 9, An Giang 3, Bình Thuận 2, Tiền Giang 2, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1, Quảng Bình 1, Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 246 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.090 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm được 34.095.243 liều. Trong đó tiêm một mũi là 27.577.472 liều, tiêm mũi 2 là 6.517.771 liều.